Ở video trước, sau khi bước vào trong ảo cảnh của Tu La Thần, Đường Tam đã chấp nhận thần vị, bởi vậy anh ấy đã thành công và trở thành Tu La Thần. Nên theo đó, mái tóc của Đường Tam giờ đây đã trở thành màu trắng, trên người, bộ chiến giáp cũng trở thành màu đỏ sậm. Lúc này, 6 cánh tay cũng liền hiện ra cùng hồn hoàn thần cấp làm Đường Tam đắm chìm trong sát khí vô tận. Để rồi sau đó, khi có được thần vị mạnh mẽ, mang theo sự cuồng bạo, Đường Tam liền bước từng bước ra khỏi Tu La Thần Điện. Ngay lập tức, từ giữa không trung, Đường Tam như một mũi tên phóng xuống ra lăng quan, làm đất đá như vỡ vụn. Bởi vậy, Bỉ Đông bị áp bức bởi luồng khí thế kia đã liền bị chấn bay ngược về phía sau. Khi khói bụi qua đi, hiện lên trước mắt Bỉ Đông là Đường Tam với sức mạnh đầy kinh khủng. Ở phía xa, chứng kiến hình ảnh Đường Tam xuất hiện, Thiên Nhật Tuyết cũng cảm thấy kinh ngạc. Còn Đường Tam mang theo ánh mắt cuồng bạo, anh ấy bay lên không trung, sau đó nhìn về phía hai người chớp mắt gần giọng nói: "Kinh ngạc lắm phải không? Ta cho các ngươi biết đáp án, đây chính là thần vị mới của ta. Hôm nay chúng ta kết thúc chuyện này tại đây đi." Nói dứt lời, cầm Tu La Ma kiếm khổng lồ trong tay, Đường Tam liền chậm rãi hướng về phía trước. Nương theo đó, hồng quang đã bao phủ khắp đất trời. Ở phía đối diện, nhanh chóng tỉnh táo lại, sau lưng Bỉ Đông cùng Thiên Nhật Tuyết, hư ảnh La Sát cùng Thiên Sứ cũng liền xuất hiện. Sau đó, lấy lực lượng mạnh mẽ nhất, chỉ trong tích tắc, hai người đã liền hướng thẳng về phía Đường Tam mà đánh. Mắt thấy Song Thần dùng toàn lực công kích từ trên cơ thể Đường Tam, lúc này một màu đỏ rực đã liền trào dâng. Cầm Tu La Ma kiếm trong tay, Đường Tam cũng liền gầm lên, sau đó bổ thẳng về phía người của Thiên Nhật Tuyết, đánh bay đòn công kích toàn lực kia đi một cách dễ dàng. Chưa dừng lại, Tu La Ma kiếm thu về, ngay lập tức nó đã liền đánh bay Bỉ Đông cùng thanh liêm đao ra xa. Sau đó, trên miệng gầm lên, cầm Tu La Ma kiếm chỉ về phía trước, một thức Tu La công lý và phán quyết đã liền đánh về phía của Thiên Nhật Tuyết. Mắt thấy con mình bị công kích, Bỉ Đông hét lớn. Lúc này, nàng đã vận toàn lực để liều mạng ngăn lại Tu La Ma kiếm của Đường Tam. Còn Thiên Nhật Tuyết, trước Đường Tam đang lao tới, một mặt trời khổng lồ sau lưng của nàng cũng liền xuất hiện. Sau đó chỉ trong tích tắc, nàng đã liền phóng tới và đánh thẳng về phía Đường Tam và cùng nam nhân kia va chạm kịch liệt. Cuối cùng, thân thể đột nhiên dừng lại, Thiên Nhật Tuyết gầm lên, ánh sáng trong mắt cũng trở thành một màu sáng chói. Lúc này đây, nàng đã phá nát toàn bộ mọi thứ để quán trú lực lượng vào Thiên Sứ Thanh Kiếm, nhưng theo đó, một luồng sức mạnh chưa từng có liền bạo nộ. Ở phía xa, đối diện với nó, Đường Tam cơ thể đột nhiên biến đổi, giờ đây anh ấy đã bước vào một không gian khác. Nương theo đó, ở bên trong không gian kia, cơ thể anh ấy đang từ màu đỏ bỗng nhiên hóa thành một nửa màu xanh tới từ thần vị Hải Thần. Ở trên tay, một bên là Tu La Ma kiếm, một bên là Hải Thần Tam Xoa Kích, hai kiện thần khí cũng liền hiện ra, trạng thái song thần cùng tồn tại xuất hiện. Sau đó, khi xuất hiện lại, cầm Tam Xoa Kích, Đường Tam cũng liền gầm lên, sau đó trực tiếp đánh về phía trước va chạm cùng Thiên Sứ Thanh Kiếm. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ chợt ầm ầm bạo phát đã làm nơi đây rung động kịch liệt, kinh khí tung bay tứ tán, làm những người ở dưới cũng không chịu được áp bách mà phải tránh ra xa. Khi mọi thứ biến mất, chỉ trong nháy mắt đã thấy Tu La Ma kiếm hóa khổng lồ, sau đó từ trên trời cao phóng xuống người Thiên Nhật Tuyết. Lúc này, trước Tu La Ma kiếm đang lao tới, Thiên Nhật Tuyết vô cùng thanh thản, thanh âm bất chợt vang lên nói: "Bỉ Đông, người đã ban cho ta sinh mệnh, ta trả lại cho ngươi bằng cả tính mạng mình. Bây giờ ta đã không còn nợ ngươi gì nữa. Đường Tam có thể bỏ mạng trong tay nam nhân mà ta yêu nhất trong cuộc đời. Có lẽ đây là kết cục tốt nhất của ta." Nói dứt lời, hai mắt Thiên Nhật Tuyết nhắm lại, giọt nước mắt trên gương mặt kiểu diễm của nàng cũng liền rơi xuống. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc đó, đột nhiên ở phía trước người nàng, Bỉ Đông chỉ trong thoáng chốc đã xuất hiện và đỡ thay nàng một kích. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ lại một lần nữa ầm ầm bạo phát, làm sáng chói cả một vùng trời, mặt đất cứ thế vỡ nát. Khi mọi thứ qua đi, chỉ thấy thân thể Thiên Nhật Tuyết nằm bất động tại chỗ. Ở phía dưới Tu La Ma kiếm lại là thân ảnh của Bỉ Đông đang ở đó. Mở mắt ra, chứng kiến chuyện này, Thiên Nhật Tuyết liền khóc nấc, trên miệng cũng liền gào lên một tiếng thê lương. Còn Đường Tam, lúc này anh ấy cũng không tiếp tục truy sát nữa mà liền xoay người dừng lại giữa không trung. Ở phía xa, chứng kiến chuyện này, những giọt nước mắt của rất nhiều người đã rơi. Ngay lập tức, họ cũng liền chạy đến bên nàng. Đến khi đại sư xuất hiện, Bỉ Đông ánh mắt tiếc nuối mang theo một nét bi thương thều thào nói: "Tiểu Cương, ngươi chắc là hận ta nhiều lắm, nhưng mà ngươi biết không, ngươi chính là nam nhân mà ta yêu nhất trong cả cuộc đời mình." Cuối cùng, sau khi nói những lời này, Bỉ Đông cũng liền giải thích cho đại sư biết về chuyện xảy ra khi trước. Nghe xong, đại sư như ngã gục. Ở bên cạnh, nghe được chân tướng sự việc, Thiên Nhật Tuyết nước mắt cứ thế tuôn rơi. Tiếp theo, sau khi nói với Thiên Nhật Tuyết, Bỉ Đông liền hướng về Đường Tam xin nam nhân kia tha cho con gái mình và Hồ Liệt Na. Nghe xong, Thiên Nhật Tuyết liền khóc nức lên, trên miệng nàng cũng liên tục gọi Bỉ Đông một tiếng mẹ. Nghe thấy vậy, Bỉ Đông chợt nở một nụ cười hiền hậu để mãn nguyện. Sau đó, ánh mắt của nàng từ từ nhắm lại, sinh mệnh của nàng cứ như vậy chấm dứt. Cũng từ đây, cuộc chiến tại thành Gia Lăng Quan chỉ còn lại một mảng khói bụi, tất cả đến đây đã hoàn toàn kết thúc.